Hello anh em, hôm nay cùng mình làm con dao trong game đột kích nhé. Đầu tiên dán vô lên, giờ quất nó thôi anh em. Do chương trình mình lập sẵn rồi nên giờ chỉ việc đưa trình lên thôi. Thấy thành hình dần rồi đấy. Video chỉ mang tính giải trí nên sếp có thấy video này đừng gửi việc tội em anh đi. Tôi ra hình rõ hơn rồi này, nhưng vẫn chưa xong đâu nha. Và đây là thành của nè. Mọi người ngắm sản phẩm thôi nhé, tại em kế biết xem mặt em như thế nào hi hi.